Lái xe trời mưa, kính xe liên tục bị mờ như thế này, quý khách sẽ xử lý như thế nào? Trời mưa, đường trơn nguy hiểm, lại càng nguy hiểm hơn khi kính xe liên tục bị mờ như thế này. Hãy thực hiện ngay 3 thao tác đơn giản sau để tự tin lái xe trong mùa mưa nhé. Đầu tiên, hãy đảm bảo nút AC luôn được bật. Đây không chỉ là nút để bật tắt điều hòa mà còn có chức năng khử ẩm, loại bỏ hơi nước, nguyên nhân chính gây ra sự hấp hơi mù kính từ bên trong xe. Thứ hai, giữ nhiệt độ ở mức vừa phải, không quá lạnh cũng không quá nóng. Nhiệt độ quá thấp sẽ tạo ra sự hấp hơi từ bên ngoài, còn nhiệt độ quá nóng sẽ gây ẩm ở trong xe. Giải pháp ở đây chính là chỉnh nhiệt độ ở mức vừa phải, khoảng từ 24 tới 26 độ. Việc này sẽ tạo ra sự cân bằng giữa bên trong và bên ngoài xe, ngăn hiện tượng mờ kính. Và cuối cùng, điều chỉnh hướng gió và tốc độ quạt hợp lý. Nếu hướng gió đang chữa lên kính lái hoặc kính hông, hãy điều chỉnh hướng gió về phía trung tâm hoặc về phía chân. Tóm lại, hãy nhớ 3 nguyên tắc: bật AC, giữ nhiệt độ ổn định, điều chỉnh hướng gió hợp lý, xe của quý khách sẽ di chuyển an toàn trong những ngày mưa gió. Hãy nhấn theo dõi kênh Toyota Hiroshima Tân Cảng để bỏ túi nhiều mẹo lái xe hay nhé.